chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Long Gaming. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một tựa game đó là Loạn Thế Anh Hùng Ba Quy, hay nó có một cái phiên bản tiếng Anh nữa là Chao Heroes Three Kingdom. Hôm nay chúng ta sẽ chơi thử game này xem thế nào nhá. Loạn Thế Anh Hùng áp dụng lối chơi chính vẫn là vượt qua phụ bản và thu thập thẻ tướng với bộ nhân vật lấy từ vũ trụ Tam Quốc rất quen thuộc đối với các bạn Việt Nam. Chúng ta sẽ gặp các nhân vật hết sức là quen thuộc như Lâu Bị, Tào Tháo, Trương Phi, Triệu Vân, Quan Vũ, rất nhiều. Và phong cách của nhân vật thì được tạo hình theo chiều hướng là chibi manga của Nhật Bản. Đó. Rồi, đây chính là in game. Rồi, cho anh em xem một chút cái giao diện ngoài này. Nhiệm vụ này. Rồi sẽ đánh nhau, đánh nhót như thế nào. Nhà phát hành ở đây chỉ là Soha Game nha anh em. Người chơi sẽ được xây dựng một đội hình gồm có 5 nhân vật, gồm các thuộc tính kỹ năng khác nhau. Và chúng ta sẽ được phân chia theo các yếu tố như là đất, nước, mộc, hắc ám, cùng với 5 loại binh chủng. Và các bạn có thể hoàn toàn tùy biến trận đấu sao cho là chúng ta dựa theo yếu tố là tương sinh tương khắc theo kiểu ngũ hành đó. Và cơ chế trong game Loạn Thế Anh Hùng Ba Quy thì sẽ diễn ra theo cơ chế là bán tự động, tức là đội hình của các bạn sẽ tự động chiến đấu, nhưng mà các bạn vẫn có thể trực tiếp tương tác xuất kỹ năng khi cần thiết. Rồi đó, tự động đã tự đánh luôn. Và thêm vào đó thì cũng sẽ có những nút điều chỉnh tiết tấu trận đấu giúp chúng ta rút ngắn cái thời gian của chiến, và có mang đến những cái loại chiến đấu mà nhìn nó kịch tính hơn đó. Có điều đặc biệt của Loạn Thế Ba Quy là điều này sẽ rất chăm chú vào phần hiệu ứng khi phân tách các hoạt động chiến đấu mỗi nhân vật. Đấy, ra chiêu đẹp chưa? Đó. Đánh nhau lâu quá. Để tóc nhân này rồi vẫn chưa xong. Sao ạ? Thoại thì vẫn là thoại tiếng Nhật nhưng mà game này chỉ được Việt hóa rồi, số 2 có Việt hóa hết rồi. Việt hóa phần phụ đề các kiểu thôi. Còn tiếng nói thì mình vẫn thấy ở đây là tiếng Nhật. Và với quá trình phát triển diện tích cận, người chơi có thể có thời gian để thưởng thức các trận đấu bằng cách là xem kiểu xem phim đấy. Ở đây mình thấy có một số các nhận xét trên mạng thì game này thì chưa phải có tính đột phá hay là có những cái gì nó rất là riêng so với các tựa game thẻ tướng thông thường. Nhưng mà đây vẫn là một sự lựa chọn mà rất là phù hợp với các bạn thích cái dòng game thẻ tướng đơn giản đấu thế lượt. Game này thì được phát hành tại Việt Nam và các khu vực của Đông Nam Á. Và tên tiếng Anh sẽ là Chao Heroes Kingdom. Ở Việt Nam thì sẽ được dịch là Loạn Tướng Ba Quy, Loạn Thế Anh Hùng Ba Quy. Mình thấy game này tải mình cũng khá là nặng. Anh em tải về nó gần 718 MB, gần 1 GB rồi. Nó sẽ update thêm một cái bản khoảng 80 MB nữa. Có rất nhiều người đánh giá rất cao về Loạn Thế Anh Hùng Ba Quy dưới cái góc nhìn về nghệ thuật và thẩm mỹ hơn một số các game thẻ tướng khác.
Gameplay đơn giản thôi, là chúng ta sẽ xây dựng đội hình và chiến đấu theo những cái lượt và có sẵn hệ thống auto. Mỗi một set thì chúng ta sẽ được mang tối đa là 5 người, 5 hero, đó, 5 anh hùng. Sẽ có một anh hùng trung tâm, 2 anh hùng hàng trước và anh hùng hàng sau. Đội 5 người. Các bạn có thể thay đổi thủ lĩnh ở trong đội hình mong muốn để theo tùy trận đấu, để sao cho, tại vì mỗi tướng nó sẽ có một cái tác dụng khác nhau, nó sẽ mang một thuộc tính khác nhau. Và hệ thống tướng ở trong này thì sẽ chia theo 4 thuộc tính: âm, lửa, nước và mộc. Có tính chất là tương sinh tương khắc. Ok. Ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ phải giống các game khác, là chúng ta sẽ phải cường hóa, nâng cấp, tiến hóa, giải phóng năng lượng, thêm trang bị, thăng kỹ năng, SQ, rất nhiều thứ. Vừa chơi vừa tìm hiểu nhá. Một đỉnh lục thế. Mình sẽ ra ngoài xem một chút. Mình ra xem cả. Nó hơi lag. Đấy. Xem nâng cấp đồ nhé, cái thứ như nào. Đó, thành tựu này. Thành tựu bây giờ chúng ta sẽ nhận thưởng. Wow. Tăng nữa rồi. Cái này nạp tiền nhé. Chưa tin nâng cấp được tướng ở đây. Thôi chúng ta sẽ đánh nhau tiếp thôi. Thế này. Ít tướng quá. Đấy có 3 tướng rồi.
のだが、もっと戦えるのだが。かかってこい。私も嬉しく思います。Hơi đơn điệu nhỉ? Đã mở thêm một cái tính năng nữa này. Bỏ qua hướng dẫn luôn. Để lát nhỉ. Solo. このまま死ぬわけには。このまま死ぬわけには。Yếu thế một đấu tấn không? はい、私も嬉しく思います。Phải đi khiêu chiến này.もっと戦えるのだが。もっと戦えるのだが。私も嬉しく思います。かかってこい。力を貸す。Ôi giời. 私も嬉しく思います。 Mình thấy có cái đặc điểm game này nó chơi nó khá là đơn điệu anh ạ. Ván nào cũng thấy nó kiểu đánh giống nhau.
Rồi, như vậy ngày nay chúng ta cũng đã chơi thử về game Loạn thế anh hùng Ba Quy. Đó. Hay còn gọi tên gọi khác là Chao Hero Three Kingdom. Đó. Đến thui luôn này. Đặc điểm là game khá là lát, lối chơi khá là đơn điệu. Ok, xin chào và gặp lại trong các tựa game tiếp theo.